Ontario ban hành luật để tạm thời cắt giảm thuế xăng và thuế nhiên liệu. Chính quyền tỉnh sẽ ban hành luật để tạm thời cắt giảm thuế xăng và nhiên liệu bắt đầu từ ngày 1 tháng 7. Đạo luật này sẽ khiến thuế xăng giảm 5,7 cent trên 1 lít và thuế nhiên liệu giảm 5,3 cent một lít trong 6 tháng. Nguồn tin cho biết thêm đây sẽ là lần đầu tiên trong hơn 30 năm qua tỉnh trực tiếp cắt giảm thuế xăng và nhiên liệu của tỉnh. Trong thông cáo báo chí, chính phủ cho biết các chủ phương tiện sẽ nhận thấy sự tiết kiệm đáng kể từ việc cắt giảm thuế xăng và phí nhãn dán biển số. Các quyết định này sẽ giúp một hộ gia đình tiết kiệm được trung bình 465 đô trong năm nay. Thuế xăng sẽ giảm xuống 9 xu một lít từ 14,7 xu một lít, trong khi thuế nhiên liệu bao gồm cả dầu diesel sẽ giảm xuống 9 xu một lít từ 14,3 xu một lít.